Chào mọi người, hôm nay mình sẽ làm một chiếc thuyền từ xốp. Xốp này mình mua các tiệm bán vật liệu xây dựng và sử dụng 2 động cơ xăng, 2 thì 49cc kết hợp với 2 chân vịt nhựa in 3D 4 cánh. Chiều chân vịt thuận nghịch để chạy con thuyền này. Bây giờ mình sẽ cắt xốp tạo nên thuyền. Mình đã dán băng keo lên xốp trước khi mình dán sợi composite để tránh tình trạng xốp bị co lại khi bọc keo. Sợi composite, sợi này dán vào thuyền rất chắc chắn và bảo vệ xốp không bị thấm nước. Sợi này rất rẻ, mình mua chỉ với 25.000 một ký.
Bây giờ mình sẽ chạy thử nó. Nếu nó chạy không được tốt, các bạn đừng chê nha.